Ha ha, hôm nay mình sẽ cướp chiếc máy bay của thằng cá sấu. Này cá sấu, tao có miếng thịt cho mày nè. Cảm ơn nhé, thịt ngon quá. Ha ha, giờ chiếc máy bay này sẽ là của mình. Bay một vòng quanh thành phố xem thế nào. Thôi xong, mình ấn nhầm nút thả bom rồi. Thằng khốn, nhanh trả máy bay cho tao. Với mỗi một like thì tôi sẽ đập thằng này một cái cho nó chừa cái tội trộm cắp.